Chào mọi người và chào mừng trở lại căn bếp của tôi. Với ngày lễ tình nhân sắp đến, tôi biết nhiều bạn đang tìm kiếm một bữa ăn lãng mạn hoàn hảo để gây ấn tượng với người đặc biệt của mình. Hãy quên những nhà hàng đông đúc và thực đơn đắt đỏ đi. Tối nay, chúng ta sẽ làm một món ăn thực sự tuyệt vời ngay tại nhà, món bít tết bò sốt rượu vang đỏ tuyệt hảo. Món ăn này trông và có vị như đến từ một nhà hàng 5 sao, nhưng tôi hứa, nó lại dễ làm đến bất ngờ. Trước hết, hãy nói về nguyên liệu chính, miếng bít tết bò. Tôi sử dụng một miếng ribi dày, đẹp mắt, nhưng thịt thăn ngoại hoặc thăn nội cũng sẽ rất tuyệt vời. Điều quan trọng là phải bắt đầu với một miếng thịt chất lượng cao. Trước khi chúng ta nghĩ đến việc nấu nướng, hãy lấy miếng bít tết ra khỏi tủ lạnh khoảng 30 phút trước đó. Điều này giúp thịt chín đều hơn. Lau khô hoàn toàn bằng khăn giấy, điều này rất quan trọng để có được lớp vỏ ngoài hoàn hảo. Sau đó, nêm gia vị thật đậm đà ở tất cả các mặt với muối biển thô và tiêu đen xay tươi. Đừng ngại ngùng. Giờ đến phần nấu nướng. Lấy một chiếc chảo đáy dày, chẳng hạn như chảo gang, và làm nóng chảo ở lửa lớn. Cho một ít dầu ăn trung tính có điểm bốc khói cao, như dầu hạt nho hoặc dầu canola. Cẩn thận đặt miếng bít tết vào chảo. Bạn sẽ nghe thấy tiếng xèo xèo lớn, rất ngon miệng. Đó là âm thanh của lớp vỏ giòn đẹp mắt đang hình thành. Áp chảo khoảng 2 đến 3 phút mỗi mặt, không di chuyển miếng bít tết, cho đến khi nó có màu nâu vàng đậm. Khi cả hai mặt đã được áp chảo, hạ nhỏ lửa xuống mức trung bình. Bây giờ đến bí quyết, phết nước sốt. Cho một vài thìa bơ không muối, vài tép tỏi băm nhỏ và một nhánh hương thảo hoặc cỏ xạ hương tươi vào chảo. Khi bơ tan chảy và sủi bọt, nghiêng chảo và dùng thìa liên tục múc phần nước sốt thơm ngon, béo ngậy đó lên miếng bít tết. Điều này không chỉ làm tăng thêm hương vị tuyệt vời mà còn giữ cho miếng bít tết mềm và mọng nước. Tiếp tục phết nước sốt thêm vài phút nữa cho đến khi miếng bít tết đạt độ chín mong muốn. Để có món bít tết chín tái hoàn hảo, tôi thường nhắm đến nhiệt độ bên trong khoảng 130 độ F, khoảng 54 độ C. Sau khi chín, chuyển miếng bít tết sang thớt và để nghỉ. Điều này là bắt buộc. Việc để nghỉ giúp nước thịt phân bố đều, đảm bảo mỗi miếng đều mềm mọng. Trong khi bít tết đang nghỉ, chúng ta sẽ làm nước sốt rượu vang đỏ tuyệt hảo trong cùng một chảo. Đừng rửa chảo, tất cả những vụn cháy xém, hay còn gọi là cặn, chính là hương vị tuyệt vời. Chắc bỏ phần mỡ thừa, chỉ để lại khoảng một thìa canh. Đun trên lửa vừa, cho hành tím băm nhỏ vào và nấu trong 1 phút cho đến khi mềm. Sau đó, cẩn thận đổ khoảng 1 cốc rượu vang đỏ khô, chẳng hạn như Cabernet Sauvignon hoặc Merlot. Dùng thìa gỗ để cạo sạch những vụn ngon lành dưới đáy chảo. Đun nhỏ lửa cho đến khi rượu cạn bớt khoảng một nửa. Cuối cùng, cho thêm một chút nước dùng bò và một ít bơ lạnh để nước sốt bóng mượt và đậm đà. Nêm nếm một chút muối và tiêu cho vừa ăn. Cuối cùng là công đoạn bày trí. Đây là lúc bạn hoàn thiện tất cả các bước. Cắt miếng bít tết đã để nghỉ theo thớ thịt thành những lát dày. Đẹp mắt, xếp chúng gọn gàng trên đĩa ấm. Rưới đều nước sốt rượu vang đỏ lên trên. Bạn có thể dùng kèm với khoai tây nghiền béo ngậy, măng tây nướng hoặc salad rau xanh đơn giản. Đây là món ăn thực sự nói lên vì anh yêu em. Vậy là bạn đã có món bít tết bò sốt rượu vang đỏ ngon như ở nhà hàng, hoàn hảo cho buổi tối lãng mạn ngày lễ tình nhân. Tôi hy vọng bạn sẽ thử món này và tạo nên những kỷ niệm đẹp. Nếu bạn thích công thức này, hãy nhấn nút thích cho video này và đừng quên đăng ký kênh để nhận thêm nhiều ý tưởng món ăn ngon khác. Chúc bạn nấu ăn ngon miệng và chúc mừng ngày lễ tình nhân.